virtue out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Phụng tín đại đức tận tình, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sanh. Tình duyên diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly Cổ Đà La, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Nan Tho Su Che Do Ye A La Hơ Đi San Miao San Pu To Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou ju yan jie ru lai zhen shu yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shono, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang rẩn, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang rẩn,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。All right, thank you. We on the 21st of May, 2011, on the Earth Store Sutra lecture, we're talking about the benefits of reciting this sutra here. This Dharma here is made available so that when you, the fact of your your exposure to the Dharma will bring you tremendous benefits. Cái pháp Địa Tạng này là cái pháp mà tạo phước rất là nhiều. And we talked about benefits number 5. The food and drink will be abundant. Cái thứ 5 là cái y thực phong túc. For worshiping the and practicing this Earth Store Bodhisattva Dharma, you plant the seeds to receive abundant food and clothing in the future. Quý vị tu cái pháp Địa Tạng này thì quý vị trồng cái nhân để trong tương lai để mà đồ ăn với là đồ ăn mặc đầy đủ. The important thing about the fact that it sounds frivolous to talk about food and clothing. Về phía ngoài thì nó có vẻ như là mình đi ra tham những cái đồ mà vật chất ở ngoài như đồ ăn với là đồ mặc. Nhưng thật ra cái ăn mặc là cái căn bản của cái cuộc sống của mình. But in fact, food and clothing are part of the basic necessities of life. And
And when they are in abundance, then naturally it enables us to know contentment. Thì đó là căn bản của cuộc sống. Thành nếu quý vị có đầy đủ thì quý vị không còn lo âu, không còn tham lam nữa. Cái quan trọng nó sẽ dẫn quý vị tới vào cái trạng thái là tri túc, biết vừa đủ. Okay, it's very difficult to be content when you're lacking in food and clothing. Chẳng hạn như quý vị thiếu đồ ăn, thiếu đồ mặc, thì làm sao mà biết vừa ý được. Okay, and with having enough of these food and clothing, then enables you, gives you the freedom to cultivate as your heart desires. Đủ đồ ăn mặc thì quý vị có cái cơ hội để mà tu mà không còn lo âu nữa. Okay. In fact, when you think about it, the left home dharma is very special dharma for that reason. Bởi vậy quý vị suy nghĩ lại cho coi. Cái pháp người xuất gia là cái pháp rất là đặc biệt. Okay? It's special because the left home people's dharma is such that left home people do not go to work. They do not have to worry about earning a living. Quý vị biết không? Cái người xuất gia rất đặc biệt ở chỗ này nè. Đặc biệt ở chỗ là cái người xuất gia khi mà họ thành người xuất gia rồi thì cái pháp người xuất gia cho phép họ không cần lo âu về chuyện tiền bạc, chuyện sinh sống nữa. I know it's not the case for left home people in this day and age anymore, but that's dharma is supposed to be that way. Cái pháp, cái người xuất gia thời đại này không được như vậy. In fact, I just exchange emails with a monk from Vietnam, and he complained about not finding a place to stay, not having enough support for his practice. He disapproves of his elders' practices. He feels that it's not the proper way to practice, and yet he has no support for his practice whatsoever. Hàng như tuần vừa rồi, tôi liên lạc với vị thầy ở Việt Nam đó, than phiền với tôi là không đủ ăn, không đủ mặc, không có chỗ để mà sinh sống, không có chỗ để mà tu nữa. Tại sao như vậy? Tại vì không đồng ý với cách tu hành với người khác. Những cái thầy khác họ toàn lo đi làm tiền, lo làm này nọ không, chứ còn không lo tu. Why does he approve of his elders? Because he feels his elders are greedy for fame and profit. Tại sao ông này ông chạy băng mà ông có tự chủ đó. Ông nói là mấy ông thầy tôi là tham tiền, tham danh, tham lợi. Người xuất gia không được như vậy. He's right, but unfortunately, he cannot receive support for his being independent and not being greedy for fame and profit, because the leftful people he knows are like that. Thì cái khổ là ông này không được sự ủng hộ, thành ra những người mà thầy ông quen toàn là theo danh theo lời hết, thành chịu thôi, thành tu không được. He has no chance to support himself. In fact, just last month, a Chinese monk, Taiwanese monk contacted me and asked, I alluded to that earlier, and contacted me for a place to stay. Như tháng trước có một thầy cũng liên lạc với tôi là hỏi là tôi biết chỗ nào mà ông ở được không? Because he says that he cannot find a place in his country where he can cultivate in peace. Tại sao cái xứ này ông kiếm được không ra một cái chỗ nào để ông tu được yên thân hết? Why is that? Because he has the same what's the English word for curse? The same curse as I do. Tại vì ông bị kẹt, và cái thế kẹt như tôi. We both went through the CTTB. Chúng tôi đã qua được cái qua pháp ngài Tiên Hóa. We practice under Master Shen Hoa and practice in his environment. Chúng tôi tu pháp ngài Tiên Hóa, đã tu trong cái môi trường đạo tràng ngài Tiên Hóa. And let me tell you, it is the best environment for practice. Thì cái đạo tràng ngài Tiên Hóa là cái chỗ mà tốt nhất mà có thể có được để mà tu. That is why they're very, very strict. They do not. It's very easy. It's not easy to get in at all. Thành cái đạo tràng ngài Tiên Hóa cực kỳ khó mà vào.
The door is always open. You cannot get inside. Cửa khi nào cũng mở hết đó, nhưng đều vào trong không được. Tại họ không cho mình vào trong. They do not allow you inside. It takes a lot of blessings to come inside. Phải cần nhiều phước nó vào được thấy được vào bên trong. Okay. And because once inside, tại một khi quý vị vào bên trong rồi, quý vị sẽ được bảo vệ. Once you're inside, you're protected, you're taken care of. Your food and drink will be abundant. Khi quý vào bên trong rồi, quý vị sẽ được bảo vệ, sẽ được giúp đỡ, và ăn mặc sẽ đầy đủ, không có thiếu. Okay, and that is what the left-form people's dharma is supposed to be. Cái pháp người xuất gia là pháp như vậy đó. Chúng tôi không cần phải lo chuyện tiền bạc. We do not need to worry about making ends meet. We don't. That's why it takes a lot of blessings. Bởi vậy cái người xuất gia cần rất nhiều phước như vậy đó. Tưởng khơi khơi không phải dễ đâu. Quý vị không đủ phước á, quý vị vào cái chùa, quý vị cái chùa đó phải bắt quý vị làm việc để mà sinh nhai. If you do not have enough blessings, by the way, to cultivate a left-form person, then you have to go to the temple where you have to work and help the temple make ends meet. Quý vị không có đủ phước á, thì vào chỉ gặp được cái chùa, mà cái chùa đó phải hoạt động, bắt quý vị làm việc để mới ra tiền để mà sinh sống. If you have the real blessings for cultivation, the higher form of blessings for cultivation, you will encounter a temple where you have to lift a finger. You just cultivate. Cái người mà phước mà lớn á, thực sự phước mà lớn lao á, là cái người gặp được cái chùa, chỉ vào chùa tu thôi, không cần biết cái gì hết. Cái đó là pháp người xuất gia. That is where, in those temples, that's where you find true Mahayana being practiced. Những cái chùa đó, cái chùa mà đại thừa nó đang được tu. Okay, that's where you can find a good knowing advisor. Cái đó mà cái kiểu đó quý vị có thể tìm được cái người chân thiền trí thức. Okay. Any questions or comments? Ai có thắc mắc ý kiến gì không? I'm not talking about a temple, and let me make the distinction here. I'm not talking about a temple where you go there and you have a good time. Very, very comfortable. I can know of a big temple here in LA as well, where I highly recommend for those people who are looking for that kind of lifestyle. Tôi nói cho rõ ràng, tôi không phải nói là những cái chùa mà quý vị vào cái chùa để mà được sung sướng. Okay. Ở cái chùa dưới này có cái chùa rất lớn mà quý vị vào đó rất là sung sướng. Muốn tôi giới thiệu cho nhau. Okay. It's very easy to get in as well. Okay. And I'm talking about the kind of temple where you go and the food and drink will be taken care of for you so that you can concentrate in cultivation. Cái lý do những cái chùa mà muốn cung cấp cho vị đủ ăn đủ mặc là tại vì để cái vị dốc hết sức mà tu, chứ không phải để mà lo sung sướng. Okay. Any questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Okay. This is what differentiates again the left-form people dharma from lay people's dharma. Cái này cái chuyện rất rõ ràng khi phải hiểu như vậy. Cái pháp người xuất gia là cái pháp không phải làm việc. Cái pháp người tại gia là pháp phải làm việc. On the other hand, left-form people's dharma is a dharma where you do not have to work. You do not have to earn a living. You don't. Period. Okay? It's beneath left-form people to have to worry about making ends meet. Người xuất gia không bao giờ phải cần lo là phải đủ tiền để mà tu hết. Không bao giờ hết. Whereas lay people hoặc người tại gia, you should be working. Người tại gia phải làm việc. Are we clear on that? Are we clear on that, Thomas? Lay people are supposed to work in our world. Okay? So you find people who are not working,
It's not a healthy lifestyle. Yes. I was going to ask, isn't a certain amount of work, isn't that part of cultivation too? Like doing... Like farming? Like planting? Or like cleaning or just daily chores, is that seen as part of a cultivation for left one person? Or... Câu hỏi là mỗi ngày mình phải làm việc ở trong chùa đó là cái phải tu hay là sao? It depends on the temple. And for the guy, the monk that I met with, that I exchanged emails with this week, the young man, about 27, 28, and he has to work his butt off everywhere he went. He put it in terms like, I have to slave for my elders. I slaved my elders, okay, for years. And they promised, I came to the temple, they promised me they'd give me training, but then I found myself slaving for them without any training. And if I am not happy about it, they kick me out. Cái ông thầy mà mình gửi email lưu tới trường tuần này, thì ông nói là vào cái chùa thì ông phương trưởng, ông thượng tọa, ông hứa là sẽ huấn luyện cho, tại ông này muốn tu, ông huấn luyện phương pháp, ông dạy cho mà tu. Nhưng đều vào xong mới khám phá ra là ông này cũng bắt làm việc ngày đêm túi bụi, làm như làm mỏi cho ông ấy, chứ không dạy gì hết, mà lộn xộn ông đuổi. Okay. Maybe it's part of the training for that temple, for under my perspective. From my perspective, we ask you to do things because we have something in mind for you. Not only because you need to replenish your blessings. Okay, wherever you are, whether you're at the temple or at home, you need to carry your weight. Does it make sense? Like even children, you need to train them once they become, where they begin to understand. You need to carry their weight. Okay, you have to train them, have that kind of mindset. Wherever they go, okay, they earn their way. That's being responsible. So it starts at home. Okay, yeah. Thì tôi nói là tùy trường hợp, thì tôi nghĩ cái bất cứ mình người tại gia xuất gia, bất cứ mình ở đâu, mình phải góp công vào để cho xứng đáng cái chỗ mình ở. Okay, because we need to earn the air we breathe, the space we occupy, the food we eat. Okay, that should be a normal reaction for all of us. Okay, cái xứ quả tá bà này mình là vậy, mình phải ở đâu mình phải xứng đáng cái chỗ mình ở, là bằng cách nào? Mình hít hơi thở này, phải xứng đáng hít hơi thở này. Mình dùng cái đất này thì mình phải xứng đáng dùng cái đất này, phải trả thuế, phải trả này nọ, có cái góp công vào, chứ không thể mình xài không được. Ok? Cái cõi này là như vậy. Because everyone has here in outside our world have to carry his or her weight. And that should be ingrained in our children. Okay? All right, any questions about that? Okay, now, so you need to carry your weight. It should be part of your training, meaning that the more you use the resources of where you are, the more you should replenish it. Am I making sense? Okay. Thành ra không phải riêng ở chùa không, hay ở nhà mình cũng vậy. Mình xài càng nhiều của, nhiều đồ thì mình phải bỏ công để góp lại, để mà đắp lại cho nó đều. Okay? It's self-sustaining. It has to be that case. Okay? However, in a temple is slightly one more aspect. Trong chùa nó có phương diện khác nữa. In the temple is slightly different. You carry your weight as well. Trong chùa thì quý vị phải đóng góp là chuyện thường rồi, không khác gì ở ngoài hết đó. But there's another reason why we ask you to do things. Có lý do khác mà chúng tôi nhờ vả cái vị. Why is that? Okay. Because sometimes it's to tell you
that you need to plant your blessings. Một cái lý do nhờ cái vị làm việc, làm này làm nọ, tại vì để nhắc cái vị biết là cái cơ hội để mà trồng cái phước điền. You should not have the attitude to go to the temple. Like the Vietnamese says, temple is a temple, meaning it's free. Vietnamese temple has the same meaning as free, as a freebie. Okay? In Vietnamese is very clever. They call the temple, so that they go to the temple, everything is free. Người Việt Nam mình của chùa mà có cái thói, đúng không? Cái chùa người Việt Nam mình khéo dễ sợ lắm, khôn dễ sợ lắm. Đặt tên chùa thì dùng cái chữ cùng cái chữ chùa luôn nữa. Tại sao? Của chùa là của miễn phí, vào đó mà xài cho đã thôi, không cần gì hết đó. Okay. And that's a wrong attitude. You go to the temple because you, let me tell you, Mahayana, we're trying to teach you here in this country. Mahayana, I'm trying to teach you is to plant your blessings. Every which way you can. Cái pháp mà tu Đại Thừa chúng tôi dạy quý vị là trồng phước điền với Đại Thừa ngày đêm. If your mind is set on planting your blessings with Mahayana, with every chance you have, nếu cái tâm quý vị mà chỉ dốc lòng trồng với phước điền, instead of going to the temple and getting freebies like the Vietnamese like to do. I'm in trouble with the Vietnamese today again. Thì tâm quý vị thay vì tới chùa là để mà chụp cái cơ hội để mà trồng phước, thay vì tới chùa để mà lấy của chùa, hưởng của chùa, okay, thì như vậy cái việc tu hành của quý vị nó sẽ tự động sẽ tiến bộ. If your mindset is like that, you cannot help but improve. Your progress, we will progress easily. Okay. Constantly, steadily. Cái tâm quý vị như vậy, quý vị sẽ tiến bộ đều. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Let me make a digression because people are falling asleep because today's lunch is too good and some of you ate too much. Tôi phải bỏ ngang, cắt ngang qua tại vì có nhiều người đã ngủ gật. Tại bữa nay ăn trưa hơi nhiều. You should come to have lunch as well because then you can join the whole crowd. Every afternoon lecture is like that. Even though I force people to bow for half an hour before I lecture, still people are getting around. Quý vị không biết cái khổ tâm người thầy là ăn trưa xong biết quý vị ăn ngon rồi thì phải biểu nhờ Mexico bắt quý vị lại cho lẹ. See, when we do the half bow, we bow very quickly. I mean, it's like up and down, non-stop, okay, for half an hour, 25 minutes. And now people are get used to it. They eat a little bit more. That's all they do. Lại mình lẹ như vậy, quý vị ăn nhiều cũng được. Bây giờ lại quen quý vị càng ngày ăn nhiều không sao hết. Now they get used to it. Now they eat more. They find a way to eat more, and they can still bow just as quickly. And then you go to the lecture, and everyone. Anyway, let me tell you a little thing about why planting blessing is so important. And I address on your question, on the answer to your question, Thomas. If I don't answer your question completely, remind me, okay? Because I do get lost. I do digress a lot. As soon as I see some of you are falling asleep, I digress very quickly. Somebody's happy. If you don't understand Vietnamese, they're not fighting. They just have a friendly discussion. Okay. That's how the Vietnamese express their love for each other, and they scream at each other. Okay. Tôi giảng quý vị tại sao, nói quý vị nghe tại sao mà
Mà tôi khuyên quý vị là nên trồng cái tâm mà chuyên môn lo và tìm cách mà trồng phước điền, đừng có đòi hết. You see, my dharma very simple. You plant your blessings. Cái pháp mình tu rất giản dị. Tìm hết đủ cách mà trồng phước đi. Tự động nó sẽ tới. Things will get your way. Cái chuyện quý vị muốn nó tự động nó sẽ thành. Không cần phải tham gì hết. You do not need to worry about how you're going to get there. You will get there naturally. Cái pháp nó hay vậy đó. Quý vị đừng không có thèm tham nữa. Mình chỉ tìm cách mình trồng phước điền thôi. Khi mình trồng được rồi, tự động mình sẽ đến cái chỗ mình muốn. Mình cần đến đó, mình sẽ đến. When your mind is like that, you naturally evolve towards where you need to be. You don't need to worry about when I'm going to get there, how much longer. It's 100 miles now, 200 miles. Đừng ngồi đó mà lo là chừng nào tôi mới tới đó, là tôi đã lại 100 lại, chừng nào tới 200 lại, tới 300 lại. Không bao giờ lo mấy cái chuyện hết. Mình chỉ làm thôi, mình chỉ lo trồng phước thôi, tự động mình sẽ làm, sẽ tới. Okay? Thế cho mình ví dụ này. I'll give you an example. I just saw this morning with kind of interesting. Sáng tôi mới kể chuyện cho quý vị nghe. We have a temple. Before I came, there is a Vietnamese lady who's like a paralegal. Trước khi mà tôi tới chùa này có một cái người đó làm giấy văn phòng luật sư, làm giấy tờ luật sư, giúp chùa nhiều lắm. And so she been very helpful the temple. So 2 years ago when I first came, Hằng Yang introduced her to me and said, you know, she can help you do a lot of paperwork, you know, and so on, and immigration work as well. Thành cô Lượng mới giới thiệu nói là cái cô này làm giấy tờ giỏi lắm. Có gì tới thầy có cần gì nhờ cô làm. You know what I saw a woman? That woman, she had a stroke. Cái bà này á là bà bị cái stroke, bị đứng tim. And when I saw her, she can barely walk. Half her body is almost frozen. Một nửa thân đó là bị cứng ngắc, cứng đơ. Đi cà lết. Cực khổ dễ sợ lắm. Nhà Phật đây con này, Phật đây nè. Thông minh dễ sợ. Con mắt nó đen thui. You know, children, their eyes they're so black. You know that? Con mắt con người con nít đó, nó trắng, nó đen. Cái việc tại sao nó đen không? You know why his pupils are so black? Có ai biết không? Hả? Cái khí nó thuần nhất, khí nó chưa bị tán, thành nó đen như vậy đó. What happened is that when your chi is pure, is not tempered with yet, okay, then it manifests in your eyes in the color black color. This is why small children, except for Caucasians, of course, when you have blue eyes and purple eyes, I'm talking about Asians. They manifest themselves as black colors, and then they lose the color gradually. They become brown, beautiful brown. You ask me, like most Asian adults. Okay, our eyes are brown. Okay, so we lose the purity of our chi. Cái đứa con nít á, người Việt Nam á, người Á Đông á, khi mà mới sinh ra cái khí nó còn nguyên khí, thành ra mắt nó đen thui nè. Khi nó lớn rồi, cái khí nó bị tản mát đi, thành mắt mình thành nâu. Vẫn còn đẹp như thường, như đều nó thành nâu chứ không còn đen này. Mắt xanh này tụi nó tệ lắm, tụi nó không xứng. Tụi nó đồ xoàn. They asked me a question about what about Caucasians? They're blue and green and purple. I said, yeah, they're inferior. Don't tell Roberta that, she gets upset. Okay, so anyway, so that's what I saw in that boy, that the pure chi that is so strong that can be harnessed with cultivation. Thành ra cái đứa con nít đó, mà nó biết nó tu sớm đó, cái khí nó còn nguyên chất, nó tu thành lệ lắm.
Còn người lớn mình tu cái khí mình nó tản rồi, thành ra mình tu khó khăn hơn nhiều. That's why children, when they lead the home life at an early age, they can accomplish very quickly, a lot easier than the adults, because their chi is still pure. Why are they chi pure? Tại sao ta khí nó còn nguyên chất? Because they don't have to worry about sex. Tại vì nó còn nguyên chất. This is why the Buddhists, they have the sex precept, because sex is not that good for you. I know it feels great, but it's not that good for you. Okay? I don't know why I digress into this. But I digress, because I wake you up when I talk about sex. No. Text is flushing. Is blushing. What do you think? Mahayana, we nothing is off limits. Okay, in my Mahayana, we talk about anything you please, and then we apologize later. Okay, let me tell you about this. So this woman here had a stroke. So she's paralyzed. She walks like this, and she's like barely breathing. Cách đây 2 năm tôi gặp cái bà này, giúp làm việc cho chùa mấy năm trời rồi. Thì gặp bà là bà mới bị đứng tim, rồi bây giờ bà đi khều mà thở không ra nữa. Okay, I asked her to type something on the computer. He said, "You're talking too fast." She was typing like this, one finger at a time like this. She couldn't handle my speed. That's how bad she was physically, and she was such a bad shape. Now, a couple of years later, and then she offered to help me do some paperwork and so on here and there. It's not that much work. Thành bà này bà phát tâm, bà giúp làm việc từ thiện cho chùa. Okay. I saw her today again, and she told me, "I feel so much better today." Nowadays, oh yeah, congratulations. Yeah, I do know when people feel better. And she's very happy. She says, before I was 20%, now I feel like 80% healthier. And of what I feel how good it should be. And I said, and she said, what really makes me so happy is that my son now wants to work with me. Cái chuyện mà là nhất là bà rất hãnh diện. Bà nói là cái con trai của tôi đó bây giờ muốn làm việc với tôi. She opened an office in Bolsa and to do the legal paperwork. And 2 years ago, last year, she asked her son to help. He said, "No, Mom, I love you, but no thanks. I don't want to be with you. I don't want to work with you." Bà mới kể năm ngoái á, là mở văn phòng như vậy, nhiều cái người con trai tới làm việc á, người con trai nói là con thương mẹ lắm, mẹ là con rất thương mẹ, nhưng con không thích làm việc với mẹ. Now he asked for a job. Bây giờ năm nay tôi tới xin làm việc chung. And and she's very happy. He said, "It makes my day when my son wants to be with me." Can you imagine you can be your son all day at work? Wouldn't that be nice? Vì tưởng tượng bây giờ cái người con trai này tới xin việc làm, đòi làm việc chung. And he says, he even told me, Master, that he even told me that I want to work with you because eventually I want to take over your business. Đã cứ như vậy không còn nói rằng là muốn học cái nghề của mẹ để là bữa nào sẽ thế mẹ làm cái văn phòng này. And she was so proud, she was so happy. Cái bà này, bà hãnh diện, rất là hãnh diện, rất là sung sướng. I look at her and say, "Very good. You know why it happened, don't you?" Tôi nhìn bà, tôi mới cười. Tôi nói, cô có biết tại sao cái chuyện thay đổi như vậy không? He says, "It's my husband, isn't it? My husband. Last year I had to take care of my husband. This year I
put my distance between him and me so that I can do my business. I said no. Cái bà mới nói là tại vì năm ngoái con phải lo cho chồng con á, chồng con với đứa con trai con không có hợp nhau. Bây giờ con tách chồng con một cái thì bây giờ con với con trai gần con được. Tôi nói không phải như vậy đâu, không phải phần lớn đâu. Cô nghĩ phần lớn là tại sao? I may ask all of you now. I set the stage, and Thomas is falling asleep now. See, sex isn't turning him on. I don't know what else. I ask you this then: why the change? All of you. Tại sao đổi như vậy? Yes. Tại vì làm việc cho chùa. She worked in the temple before. Yeah, she worked with this temple for several years before I came. You're wrong. Okay. Nói là tại làm việc cho chùa. Tôi nói bà đã làm việc cho chùa đã 7-8 năm trước khi mình đến mà. Ông này cũng rút lui. Yeah. Hả? Làm chuyện cả chùa 7-8 năm trước rồi. Tại sao bây giờ mới đổi? She says it took several years before those seeds mature. Okay, who else? Ai có ý kiến gì khác không? Yes, Thomas. Nothing. Okay, yes, Randy. I think it's when you do selfless work that doesn't you have no self-benefit. You transform your consciousness to become a kinder, nicer person. So people tend to draw near you. Why do you have to be so boring? You're getting old. You're getting old. That's very good. That's it. Ông trả lời là tại vì mình làm cái việc mà vị tha đó thì con người mình nó đổi, thành ra người ta thích mình hơn. Exactly what I said. I said it's not the husband, it's not the job, it's not the money, it's you. You change. That's why your son now wants to be near you. It's not your husband that he didn't want to be near you. He didn't like you before. Now he likes you. That's why he sets his desk next to you and so that he can look at you and be near you. I'm serious. He said, oh. Okay? And I told her, I said, you know, children, you cannot fool children. You can fool me. You come to the temple for half an hour and you can do a dance and song and you walk away and you walk away with my money and you do whatever you want with me. But your son is with you 24 hours a day. You cannot fool him. Quý vị biết không? Tôi nói cho quý vị biết đó. Tới chùa ở đây gặp nhau 1 tiếng 2 tiếng là quý vị có thể bịp nhau được. Còn con cái mình bịp nó không được, tại nó gặp mình ngày gặp đêm. Okay? So the children are such that, okay, if you're worthy of their love, they'll love you. If you're not worthy of love, they stay away from you. They say, I want nothing to do with you. I travel. I do something else. Thanks. Even if you give them money, you say, yeah. I appreciate it, but just give me the money and don't make any demands. That's the only way I take your money. Okay, don't make me come near you because I take your money. That's how they take money. Ước is not here today. Okay. Cái người con cái mình như vậy, mình không thể có mặt nó được. Mà nó thương mình nữa thì nó mới tới gần mình. Nó không thương mình, nó cứ né mình hoài, nó kiếm đủ cách nó né. Đưa tiền nó cũng tới, lấy tiền nó lấy thôi, chứ còn nó tới nó không chịu tới. Nó cười nữa. Exactly what she said. Said, you know, you're right. That's my son. Of course, I was a son myself. Sao tôi biết? Tại trước tôi cũng là con trai nữa. Tôi biết mấy chuyện này hết. See, I speak from experience. Not text. Wow, the Asians are different. Okay, so this woman here, okay, like Randy said, let me explain it to you. Several years ago, she came to the temple. She despised the temple. She says, you're a bunch of idiots. Tới đây kết 8 năm trước, qua cái chùa khinh thường cái chùa. Tại sao vậy? Chùa này không biết gì hết.
Okay. 2 năm trước tới gặp tôi, when 2 years ago she met with me, he said, "You know what you're doing. Okay, I help you because I like you." 2 năm trước gặp tôi là tại sao? Nói là tại vì ông thầy này, ông có vẻ thông minh một tí, thành tôi muốn giúp ông, tại tôi thích ông, chứ không phải là tôi khinh ông. So she helped me because she liked me, not because she despised me. That I needed help. You see the difference? The temple needs help, but she did it because you're the temple. I need to plant my blessings. It's different. Several years ago. Now she wants to help because she really wants to help, not because out of contempt. Big difference in the blessings you generate. Cái tâm quý vị như vậy, cái phước quý vị tạo ra nó hoàn toàn nó khác hẳn với nhau. Does it make sense? Text? It's your mindset. You help the temple and say, "Oh, you're a bunch of idiots. I helped you because you're the temple. I'm supposed to help." Okay? You generate blessings too. But they're not very good blessings. They don't mature very quickly. Wherever you come to the temple and say, "I want to help the temple. I like you. I like what you're doing. I want to help. I want to be part of this. I'll do whatever I can." Okay? The blessings generated are incredible. And it shows. Not only in terms of you become a changed person because you see something you like, you become more positive, you become more pleasant. When you like something, you become a more beautiful person. You ask me. Cái gì biết không? This is my secret. Cái bí mật cái gì không biết nữa. Cái gì đẹp ra là tại vì cái gì thích. When you like something, you become more beautiful. Beauty increases in you. Khi quý vị thích cái gì đó, quý vị trở thành đẹp hơn. It's not cosmetic surgery, let me tell you, or Botox. None of the women are moving. Không ai dám đụng đậy hết. Tôi nói cái này không phải là giải phẫu thẩm mỹ hoặc là bơm. Okay? It's about if you appreciate, if you become a kinder person and you like what you're doing, you become a more pleasant, a more beautiful person. Quý vị nhớ như vậy. Nếu quý vị thích cái việc đang làm mà quý vị có thoải mái hơn thì quý vị đẹp ra. Any questions or comments? This is my beauty secrets for this week. Okay, Kinh Địa, you write down for the comment, Master's beauty secrets. Free beauty secrets, no money. See, Master's Dharma is very cheap. It doesn't cost anything. Cái pháp của thầy nó là miễn phí, không bao giờ có tốn tiền gì hết. Okay. Free beauty secrets, okay? Make sure you put it under the label. Ngày hôm nay phải tóm tắt lại là cái buổi giảng ngày hôm nay là giảng về cái gì cái cách đẹp miễn phí. Any questions? Okay? Because this person, she liked what we're doing. And she said, "I want to help you." And therefore, she really wanted to help. Cái tấm bà này á, tôi lúc đầu tôi còn nghi ngờ tại vì bà nói là con thích thầy, con muốn giúp thầy cần gì hỏi con nghe. Thì mình nói thì tôi ngày nào tôi nghe người nói vậy, ngày nào người ta nói con thích thầy giúp thầy cần gì hỏi con nghe. Because she says, "I like you, I want to help you. Just tell me what you need." I hear it every day, okay? So I don't take it seriously. Trust me, I don't mean to offensive to any of you, okay? But I hear that a lot. Tôi nghe cái chuyện đó nhiều lắm, okay? Thành ra tôi chỉ nghe tôi qua loa thôi. But she meant it. Để cái bà này bà cái tâm bà thiệt như vậy. And she got a response. Nhờ như vậy thì bà mới khỏe lại. Bà tạo phước nhiều hơn. And that's why she generated a lot of blessings because she really wanted to help. She really meant it. Okay, and she helped. Okay. And because of that, she had a lot of blessing. Nhờ như vậy có nhiều phước. And with the blessings, guess what? You cannot suffer.
When you have the blessings, nếu quý vị có phước mà nó chín, quý vị không có quyền khổ. If you have the blessings that don't mature yet, you're supposed to suffer. Nếu quý vị có phước mà nó chưa chín, phải chịu khổ. But when you have the blessings that mature, they will overcome your suffering. And that's why she became healthier. For two reasons. Bởi vì cái bà càng ngày bà khỏe, vì hai cái lý do khác nhau. Lý do thứ nhất là có phước để trả cái nghiệp. Number one is because she has the blessings repay what is bothering her, what's harassing her. Okay? Does it make sense? Nghe hiểu không? Là họ có phước để mà trả cái nghiệp họ đang dày vò đó. Thì cái phước đó nó trả lại cái nghiệp, cái chủ nợ. And number two, you healthier because cái vị khỏe hơn tại sao? Because you're a nicer person. Quý vị khỏe hơn tại vì cái tâm quý vị nó tốt hơn. Quý vị sẽ khỏe hơn tự động. So I told her a secret. Okay, today somehow I came with several secrets today, and they're all free. Okay, ngày nay nói về những vài cái bí mật mà miễn phí hết. I told her that, you know, if you want to help your son, okay, let me tell you a secret. Why people come to the temple? Tôi nói họ biết tại sao người ta học trò tôi tới chùa. I told her to go and ask all the mothers in our temple. Tôi quyết nói bà là ra nói chuyện với những người mẹ ở chùa này hết. Hỏi tại sao tới chùa? Ask them about why they go to the temple. And I gave her the answer. I said, you ask them, they probably won't be able to give you the answer, but let me give you the answer for them on their behalf because they don't understand it yet. Tôi trả lời dùm cho bà, tại vì tôi sợ bà hỏi mấy người rồi học trò tôi trả lời không được, mình mất mặt. Trả lời trước. Chứ thầy lẹ lắm. So I said, he asked all the mothers in the temple, okay, why they want, one of the reasons they go to the temple, because they become a better person and their children love them more. All of them. Tôi trả lời cho bà biết rằng những người phụ nữ mới tới chùa này, tới tu với chúng tôi, okay, tất cả mọi người, con họ đều thương họ hơn, con cháu họ thương họ hơn, phải không bác? Có không? Có không? I'm going to ask Jin Xiang here on the side. Been here 2 years now. I ask her, your children and your grandchildren, they adore you more. Có không? If you can inspire your children to love you more, your children will become a better people. Nếu quý vị có thể làm cái con quý vị mà thương quý vị hơn, là con quý vị thành người tốt hơn. Because they like the goodness in you, the beauty in you. Tại sao nó thương mình hơn? Nó thương mình hơn là tại vì nó thương cái tốt ở trong người mình, nó thương cái đẹp của mình. Questions? Ai thắc mắc gì không? It says her children, both girls and boys, are very filial. Cái thương mà tôi nói này là cái thương mà nó sâu hơn, nó không có lộ ra. Nó lộ ra bằng cái hành động chứ không phải lộ ra lời nói. What I'm talking about, they love you more, is they love through their actions. For example, I see Mai, for example, she becomes happier. Right? Am I correct? She's happier. She smiles more often, doesn't she? Okay? It comes from inside.
So it's a reaction to the natural how she feels. Okay, it manifests in many ways. Okay, any questions? I don't know about Charlie. He hasn't spoken to me yet, so I can't tell. Cái lý do cái phần cái kẹt tôi là con chó, tôi không biết nó có khác gì không, tôi chịu. Tại không bao giờ nó nói tôi nghe hết. He doesn't talk to me, Charlie, for some reason. Right, Charlie? Cái chùa này chùa duy nhất mà chó mèo cho vào nằm tỉnh bơ. Hằng lượng la vậy la mình cho vào tỉnh bơ. This is the only temple where they allow dogs and cats and everyone to come in, in spite of Heng Liang's objections. We don't care. Dogs have rights too. Any questions? All right. Going back to the question. Did we answer the question of Thomas here yet or not? Can you remember exactly what the question? Me neither. That's why I asked. Huh? Did I answer the question? What's the question? You can't remember. No one remembers. It's contagious, isn't it? The master is so scattered, so is everyone. Ai cũng lấy bệnh tào phào của thầy hết. Thầy là cái nói trên trời dưới đất không à. Ai cũng quên hết, không biết cái là đơn giản về gì hết. So people think we're speaking Dharma. No, we're just talking. So is it part of the cultivation? Yes, it is. We ask you to do things because it enables you to plant your blessings, and also it helps you improve, help point out your attachments. Cái lý do nhiều khi chúng tôi nhờ cái vị làm việc là để cái vị trồng phước. Thì thứ nhất, chuyện thứ nhì nữa là cái vị để cái vị trong lúc cái làm việc đó nó lộ ra những cái chấp trước của quý vị. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? And that's part of cultivation. The cultivation is we show you where your attachments are. Thành cái đó là lại cái chương trình tu rồi đó, là tu để cho quý vị thấy cái chấp trước quý vị ở đâu. Okay? So for example, chẳng hạn như never mind about work. What about listen to the lecture? Chẳng hạn như đừng nói chuyện làm việc đi. For example, we make you sit through two hours of sutra lecture every day. Như chúng tôi giảng pháp 2 tiếng đồng hồ với quý vị. 2 tiếng là làm gì? Kinh điển 2 tiếng là làm gì vậy? I asked one of the people now. Bắt ngồi 2 tiếng là làm gì? To endure your leg pains. Cười, nhỏ cười khoái vậy sao? We make you sit for 2 hours to make you endure the leg pains. And that's why this Buddha hall here, we never have more than 20 people maximum. Thành cái chùa này không bao giờ 20 người mà ngồi để nghe giảng kinh một lúc hết. Because it seems like only 20 people maximum can handle the leg pains for 2 hours, and the rest is just too much. And everyone goes through that. Poor Vicky says, I don't care what you say, but what we mean by endure is you don't move, even when it hurts. Thành cứ nhắc kỹ cái vị để nghe sao, để quý vị biết rằng là những cái đau để làm gì, những cái đau chân có nghĩa là lúc cái đau mình không có nhúc nhích, nhưng nhúc nhích không có kể. If your leg hurts and you move, it doesn't count anymore. It doesn't count towards the 2 hours. You have to start over again. Okay?
Kim Điền finally got it after a year. She finally got it. Cái cô Kim Điền năm đầu tiên tới thì cứ nhúc nhích hỏi. Xong cái ông này nói chừng nó đau quá, ông biết mình nói gì đây. After a year, she doesn't move anymore. That's Kung Fu right there. You're in control. No one can move you. Nếu quý vị được như vậy, cái cô này tới năm đầu rồi, cái nhúc nhích hoài, chừng nó đau quá chịu không nổi. Cái nhúc nhích. Sau năm rồi không nhúc nhích nữa, bắt đầu hiểu rồi. Tâm không có động nữa. Okay? Any questions? This applies to Ru Ching. Ru Ching says, I don't care what he says, I move. Okay, any questions here? Ai thắc mắc gì không? Anyway. All right, so the work itself is a very, very beautiful expedient to show you where your tendencies are. Thành khi cái việc mà làm là khi mình nhờ quý vị làm việc như vậy thì nó lộ ra những cái tập khí của quý vị. And I invariably find a lot of people apologizing to me and says, Master, I'm sorry, I brought all my work habits to the temple. I'm so sorry. I yelled at you. I yelled at her. I'm so and so and so. I said, no. I pointed out to you because I want to show you where your flaws are, and you bring it backward, and you become a better and more productive person. Because that's not, it's just not good to be like that at work even. Never mind about the temple. Như có nhiều người tới đây làm việc, lúc làm việc xong rồi xì nẹt tụi nó la, rồi tôi mới xin lỗi, tôi nói con xin lỗi thầy rồi, đã đem cái thói xấu từ sở tới chùa, tôi nói không có nữa. Tới chùa để quý vị học sửa cái thói đó để mà tới sở mà sửa cái việc làm ở sở. Thì như vậy mình có làm việc công việc đằng sở nó tốt hơn. Okay. So thầy con thấy làm việc đó là một cái định luật bởi vì có cái câu mà nói mà nhàn cư di bất thiện đó, con thấy nó cũng có phần nào đúng. Cái người mà thử bây giờ nói là được tôi sung sướng lắm, tôi được ở không hoài một thời gian coi họ cũng thấy họ cũng bất mãn chính bản thân họ nữa chứ đừng nói. Thành ra cái việc làm việc đó cũng như là một cái trò chơi, cái thú vị thôi. Còn mà tại vì á, họ làm việc mà họ có đạt tới cái mục đích kêu là cái tham vọng của họ đó, thành ra đó nó mới là có những cái bức xúc. Chứ làm việc đó, thấy làm việc nó là cái định luật để là một cái trò chơi của một cái con người thôi chứ cũng không phải gì. Thành ra thầy nói cái mà tạo ra làm để mà được phước này kia rồi đó thì có nhiều người nhắm vào đó là một cái mục đích, mà hễ mà mục đích đã không được thì họ có thể bức xúc, họ nổi cáu này kia. Làm sao không được? Tại vì họ làm việc tự động họ có phước, làm sao mà không được? Không, con như vậy nói biệt người ta hả? Con nói thí dụ như thầy nói có phước đó là thầy đã kinh nghiệm, thầy rút ra thấy. Còn đâu nói chuyện cái ở đây trên cái việc làm của một cái người mà có cái quan điểm ở trên cái việc làm đó, thành ra cho cái việc làm đó là một cái điều khổ sở. Chứ con thấy cái việc làm đó nó là một cái định luật đó. Thành ra cái người mà không có làm việc một thời gian coi họ chính cái bản thân họ cũng thấy là bức xúc nữa. Đúng rồi. Không làm việc buồn chết, chán chết. Bởi vì cái con người đó là một cái sinh vật mà thượng đẳng, nó phải hoạt động chứ nó không có làm việc thì đâu có được. Tại sao nó phải hoạt động? Cô biết không? Dạ. Cô biết tại sao nó phải hoạt động không? Bởi vì nó mà không có hoạt động được thì
nó sẽ sanh ra đủ thứ bệnh từ tinh thần cho tới bản tại sao thân. con người phải hoạt động Hiền nhá? Tại sao con người phải hoạt động? Tại sao vậy? Có biết không? Tại sao phải hoạt động? A lot of things go in Vietnamese. I want the main gist here. I want to translate for you to understand. He says if people don't work, they get bored, and they go out and they get bored out of their mind. If they don't, they become unhealthy lifestyle. I said, I agree. I asked you, why do you have to work? Why do people have to work? Anyone else? She says, because someone says you need to improve and need to make some gains and keep on improving. What else? Tại sao mình phải hoạt động? Tại sao phải hoạt động? So you need movement. You need to exercise. So it's good exercise for you. Nhưng điều tại sao hoạt động? Chẳng hạn như phải làm việc, chẳng hạn như ta ngồi, người programmer ta làm cả ngày, như ông Danny ngồi gặp programmer, ông biên programmer cả ngày, ngồi như cả ngày thôi. Ông phải làm. See, I said not necessarily physical. Sometimes you have to sit there like Danny sits in the screen all day. Okay? Phải hoạt động, phải cần làm. Tại sao như vậy? Why is that? You have to feel useful. Phải cảm thấy mình có hữu dụng. You also need to see results of your efforts. Mình thấy cái kết quả việc mình làm. It says you need to use your mind like that man, giống như bác anh nó mới nói là mình phải tiến bộ này là phải thăng này nọ, là cái tương tự như vậy. Okay, it says yeah. The man says yeah. You need to fight. You need to improve yourself. It's same song, the same line. Who else? Có ai biết gì khác không? Không được nói nghe chưa? Carol, don't say anything because I give you the answer already. Cái con người nó có thân và tâm, mà nếu mà không có hoạt động thì thân tâm nó không có quân bình được. It says mind and body need to be in balance. Okay, what else? Thì nó bất thường đi. Có thể cái hoạt động này không có hai loại này. Hoạt động có ở đây hai dung từ là từ chủ, còn hoạt động theo bản năng. Hoạt động theo bản năng, còn cái hoạt động theo bản năng rất là nguy hiểm. Okay, not close. Okay, not where I want to go. Yes, anyone else? Ai biết không? Giơ tay lên cho, giơ tay lại, nó lại speak quickly. Yes. We're chasing after the false thoughts. Part of that, yes. Okay, some. Yes, Danny. Chạy theo vọng tưởng một phần, yes. So you can make offering to the triple jewel. This is what Danny is so boring. That's why no girls like him. He's only thinking about triple jewel. Ông nói để mình có đủ của cải để mình cúng dường tam bảo. Tôi nói bởi vì con gái không thích ổng như vậy đó. Tôi đang sửa ông, I'm trying to change him. Cái đó là có mục đích rồi. Be normal. I want you to be normal, okay? I don't want people to think that you come to the temple, you become just like a monk and disguise in lay people's clothing. Boring. Okay. Why do people have to work? Ai nào khác, ai kia khác không? Anyone else? Con người nó là một cái hiện hữu, thành ra nó phải làm việc thì nó mới trở về cái thực tại nó được. When you take a drink, what happens to you? Lúc quý vị uống ly rượu, what happens? I know because I use a drink. You cannot fool me. If let's say I take a glass of wine. Okay? And some of you like to have a glass of wine. I used to like a glass of wine. Okay? Especially the Pinot Noir. Never mind. Okay. When you take a glass of wine, what happens? You sip it, you drink it. What happens to you?
Quý vị uống cái ly rượu đó, uống cái ly rượu chát đó, uống một ly vào rồi đó, chuyện gì xảy ra cho quý vị? Hiền nhã. What happens to you? Sai rượu. Sai. What happens to you, Tex? You feel expansive. You're expensive, yes. What else? There's conviviality. What? Conviviality. What's that? associated with drinking. You feel better, right? It's- More lively? Conviviality is you're more sociable. Okay, gregarious. Okay, yeah. Yes, yes. What else? Okay, Certain activity in the mind reduces. okay. No, Uống ly rượu á, you see, Christy, when you drink a glass of wine, what happens to you? You forget everything, you see, so do I. You feel good, right? You feel good. Okay. What happened is that, let me tell you, the glass of wine you drink in has calories that you need to spend. You cannot store it. Got my drift? Thế quý vị uống một cái ly rượu như vậy, nó uống có những cái chất calorie trong, quý vị phải xài cái calorie đó. It's like fuel you need to burn. You cannot store it. Most of that calorie you intake has to be spent, exhausted. Okay. Quý vị uống ly rượu vào thì cái calorie đó, một phần lớn, đa số calorie quý vị uống vào đó phải xài, không tụ nữa được. So you on this urge to do something. Mình bị kích thích để mà làm cái gì đó. Okay? For example, if you're tired, you drink a glass of wine. You're tired, meaning your energy down is low, right? So the glass of wine brings your energy up. You feel better because your energy now, instead of going down, feeling bad, now the energy level is raised. So you feel good again. Okay? So drink another glass of wine, guess what happens? Now it's excessive. What do? That's when you get in trouble. Now you have to do something. Quý vị nghe này, khi mà quý vị mệt á, làm việc về nhà mệt, uống ly rượu thì cái lực mình nó bị tàn. Uống ly rượu nó đem cái sức mình nó lên, thì mình thấy cảm thấy thoải mái. Ok? Xong ví dụ cái ly rượu thứ nhì một cái thì bởi vì lực say mềm, nó quá nhiều rồi. Lúc đó mình phải làm cái gì đó. Nằm dài chứ đâu có làm mà thầy. Không, mình phải làm cái gì đó. Mình phải làm cái gì đó. Okay. So what do? You sing. Some of us sing. Kim likes it. It's humorous. Yes. Người ta làm gì? Có những người thích ca hát. Okay. Some of us like to gamble. Người khác thích rượu chè, thích cờ bạc. Some of us like to chase women or men. Người khác thì thích trai gái. Okay. Thì mình có cái lực đó. Cái ý tôi nói, my point is that when you have excess energy that you need to spend, you need to do something. You need to channel it to something, some kind of activity. Because you cannot store it. You have to use it. Otherwise you go crazy. Thành nếu cái việc mà nhiều, cái lực mình uống mà nó nhiều quá thì mình phải xài cái đó, mình giữ nó không được. Mình không xài á, mình sẽ rất khó chịu. Okay? That's why do I know this? Because it's from experience. Cái này tại sao tôi biết được? Tại vì tôi đã từng như vậy rồi. No, it's not that funny, trust me. Vậy là tứ đối tượng. Không có hài như quý vị tưởng đâu, nó khó chịu lắm. Because you lose self control. Okay? Tại vì mất cái tự chủ của mình. Okay. Vậy là thầy cũng qua tứ đổ tường rồi. Đúng, thầy biết hết, thầy biết tứ độ tường. So he says you know about the four vices, the four major vices. He says yes, I do. So the point I'm making is that
you have to work. You have to do something because you ate. Cái ý tôi nói như vậy nghe này là quý vị phải cần làm có cái hoạt động như đó, tại vì quý vị mới ăn, quý vị phải hoạt động. Cái calorie vào mình phải đốt nó. You have to burn the calories. You have to spend some of it. So you have no choice. You have to function. You have to have some kind of activity. Cái vì lúc mà ăn uống là phải dùng cái đó. That's why in cultivation we pay very close attention to what we eat. Bởi vì lúc mà chúng tôi tu, chúng tôi rất chú ý tới cái thức ăn của chúng tôi. Tại ăn nhiều một cái là phải hoạt động. Because when you eat too much, we need to do some physical activities. Vậy là phải đi bơi hoặc đi bộ. Phải đi bơi, đi bộ để đó. Okay. When we don't eat too much, we don't do any physical activities. Chẳng hạn chúng tôi mà không ăn, bớt ăn một cái, thì ít thích đùng đẩy cơ thể. Because we don't have enough sugar to use our muscles. Tại vì lúc không ăn đủ thì không đủ đường, chất đường để mà dùng mấy cái bắp thịt của mình. Hơi làm việc, đâu có làm việc nổi. Okay. Cái chùa này đầy rác à. Yeah. Okay, any questions? Yes. She says, I disagree with you. She didn't say the word respectfully, but I'm pretend it's respectfully. He says, when I eat too much, I feel sleepy and I don't have any activity whatsoever. Lúc đầu ngủ để thức dậy phải hoạt động. Thức dậy phải hoạt động, yên cũng được. Giống như con heo. Lúc mình thức dậy mà không hoạt động á, thì như con heo, đúng rồi. Mình phải xài nó. So I said, if you feel sleepy, that's fine. You sleep, but then when you get up, you have to function. You have to do something. You have to have some kind of activities. Otherwise, you balloon up like a balloon. Okay. Any questions? Anh thắc mắc gì không? Where are we? Mình ở đâu rồi ha? Okay. Next slide. We don't care. 1453, 1453. The sixth benefit. Epidemics will not touch them. Mấy cái bệnh dịch đó, nó không đụng quý vị được. Epidemics cannot touch you because tại sao những cái bệnh dịch nó không đụng quý vị được? Because epidemics are spread by ghosts and demons. Tại sao một cái bệnh nó không đụng quý vị được? Tại vì cái bệnh là do quỷ thần với là mấy con ma nó truyền đi. Okay. And therefore, because these ghosts and spirits and the demons are very respectful of Earth Store Bodhisattva. Những con ma quỷ này nó rất nể ngài Địa Tạng Bồ Tát. Why is that? Because they receive help from the Bodhisattva already. Tại sao họ nể vì Bồ Tát này? Tại vì Bồ Tát này đã thường giúp họ rồi. Okay, that's why when you practice His Dharma, these beings will not harm you. They will try not to harm you. Tại khi mà quý vị mà tu cái pháp Địa Tạng Bồ Tát này thì từ ma quỷ này nó sẽ né quý vị, nó sẽ tha quý vị. Tại sao? Tại nó nể ngài Địa Tạng Bồ Tát. Nó tha mình là nó nể ngài Địa Tạng Bồ Tát. They spare you because out of respect and gratitude for Earth Store Bodhisattva's help in the past. Ngài Địa Tạng Bồ Tát có gì mà nó nể vậy bà thầy? Cứu tụi nó rồi. Cứu nó? Cứu tụi nó nhiều lần rồi.
Because Earth Store Bodhisattva saved them many times already, and they remember it. Ngài Địa Tạng Bồ Tát là chuyên môn cứu tụi ma quỷ nè, trong địa ngục nè, tụi súc sanh nè. Because the Earth Store Bodhisattva specializes in helping people in evil paths, in particular the hells. When you go to the hell, you suffer a lot. Nhất cái vị lúc mà cái vị đọa địa ngục, cái vị sẽ cực kỳ khổ sở. Lúc đó mới được Địa Tạng Bồ Tát tới cứu. You remember. Lúc thì sẽ nhớ không bao giờ quên được. When you're in dire straits and the Bodhisattva comes and rescues you, you remember for life, forever. Kính bạch thầy, nhưng mà ngài Địa Tạng Bồ Tát cứu mà có giao một cái điều kiện chi rồi ngài cứu không? Không cần cái gì. She says when Earth Store Bodhisattva rescues these beings in the hells, does he make them sign any contracts? There's no contract. He just rescues them. And that's why they remember. They always remember. Vì vậy họ mới nhớ hoài. Như vậy mà sao ở trong địa ngục á, bây giờ cũng còn tội nhân trong đó hoài bà thầy, nhiều quá vậy. The question is how come there's still hell beings down in the hells? Tại vì mình vẫn còn thích làm bậy thì mình cũng chịu thôi. It's because we still continue to commit offenses. Rồi hãy vô đó thì được ngài cứu nữa bà thầy. Người nào đi vô là ngài cũng cứu hết. I can assure you that if you should fall to the hells, Earth Store Bodhisattva will come and rescue you as well. Nói cái vị nghe. Tôi tin rằng nếu như cái vị mà bị đọa phải địa ngục, Địa Tạng Bồ Tát sẽ tới cứu quý vị. Why? Because you've been sitting in Master Yung Hoa's lecture for 2 hours. Tại quý vị đã ngồi nghe cái kinh Địa Tạng 2 tiếng đồng hồ rồi. It's a lot of blessings, trust me. Rất nhiều phước. Vậy là ai cũng gật gù giờ. Promises. Vậy là chắc cứu được rồi. Chắc cứu khỏi địa ngục rồi. Sẽ được cứu. Nếu bị đọa sẽ được cứu. Cái kinh này nó dễ sợ, bởi vì mình phải cần truyền bá như vậy. Được nghe tới cái dạng cái kinh này, được nghe tới cái pháp Địa Tạng Bồ Tát đó, là trồng cái phước để được cứu. Okay. And the sicknesses are the conditions for retreating from the way. They are called internal obstructions. Cái bệnh hoạn á là cái gọi là nội chướng, là tại nó làm cho mình thối lui trong cái đường tu hành của mình. And it causes the body and the strength to diminish and become damaged. Tại vì cái bệnh hoạn, mấy cái bệnh dịch á, nó sẽ làm mình hao sức, tổn sức, và cơ thể mình nó bị hư hại. Okay. In fact, the Shastra says, mấy cái kinh, cái luận kinh Phật giáo nói rằng, if you are harassed by the ghosts and the demons, cái luận nói Phật giáo nói rằng nếu quý vị bị ma quỷ nó ám hại, okay, to the point where you become sick, cho đến độ quý vị bị bệnh. If you're able to make offerings to the Earth Store Bodhisattva, nếu quý vị có cái khả năng mà cúng dường cho ngài Địa Tạng Bồ Tát, then you obtain liberation, you obtain relief, and you have no fear. Thì như vậy quý vị sẽ được giải thoát và sẽ được vô ý, không còn sợ sệt nữa. And your body and your mind will be at peace and comfortable. Cái thân tâm sẽ được an lạc. And that's why he says epidemics will not touch you. Vì vậy mới nói là những cái bệnh dịch không có đụng được quý vị. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. I was just wondering about in the last few weeks, there's been several times that I felt like, I don't know, obstructions or kind of physical conditions going on. Wondering about
how to. I mean, they're usually minor things like I had more frequent headaches, or ones like kind of cold symptoms. They're always like pretty minor, and I just kind of ignore it, and then they'll go away. Or sometimes like a low energy, sort of depressive kind of energy. They don't last very long, do they? Just like a day, maybe. Or two at the most. Before they would be a lot worse. Well, yeah, in the past, it's nothing like what I've had in the past. Yeah. But it'd just be like this kind of low energy that comes in. Yes. So what's your question? Just how to best deal with that, or just kind of, I've just sort of observed it, but gone on, Yeah. Câu hỏi là nhiều khi mệt mỏi, hoặc là nhiều khi có ngày bỗng nhiên thấy chán nản, chán đời cả ngày luôn. Làm sao? Tôi nói hỏi là lâu thì thường mấy cái mệt mỏi, mấy cái vẻ giống như sắp bị cảm đó, bỗng nhiên nó hết, nó có lâu được, hoặc là thấy mệt mỏi chán chường thì nó cũng không lâu nữa, nó khác với lúc trước. Ông nói như vậy. Tôi hỏi thì cần làm gì mấy cái trường hợp đó? Okay. You should be aware that the help comes in the forms of diminishing the effects on these attacks on you. Cái pháp này nó giúp quý vị bằng cách là nó giảm, nó thuyên giảm cái lực mà cái sức tấn công của những cái tụi ma quỷ này. Okay, it's proportional to the blessings that you generate. Nó tương ưng với cái phước mà quý vị có với cái pháp này. Okay, so cultivation in general helps you generate blessings, and they help atone reduce, minimize the effect of these attacks. Thành cái vị tu thì lúc mà có bị tấn công nữa thì bị tấn công nó bị thuyên giảm, cái sự nó bớt. Như đau chân đáng lý nó đau gấp 10 lần, nhưng nó còn đau chân đó thôi. Đó là không có là chịu không nổi đâu. Because frankly, without the assistance, you will not be able to overcome or have such minimal effects from these attacks. Okay, the point that I want all you to be clear about is this. Phải nói cái gì rõ ràng như vậy này. Do not think that because you cultivate, you're not supposed to get sick. Đừng nghĩ rằng tại vì cái vị mà tu, cái vị không thể bệnh đâu. Not because you cultivate, because you have so many blessings, that means you're not supposed to have any pain. Đừng nghĩ mình có phước, có nghĩa là mình không bị đau chân. Okay? In some cases, let me tell you, your blessings manifest in the forms of pain and discomfort. Như cái phước cái vị nó lồ đó bằng cách là nó ra là cái dạng nó cái vị bị đau chân, bị khó chịu. Cái phước nó ra như vậy đó. Có phước mới đau chân được. He says, really? Leg pain is a blessing? He says, yes. Huh? He says, I prefer the kind of blessings. Bóp lời cho sư cô. Sư cô nói là con thích cái loại phước mà không có đau gì hết đó. She prefers the kind of blessings where she has no pain whatsoever. Yes, there's some as well. Cái loại phước đó cũng có nữa. Thì cái loại phước đó là loại phước nghèo. I said, yes, those blessings exist, but they're not the best kind of blessings. Phước nghèo nàn. Tại vì nó không cho cái vị khổ. Thấy cái khổ. Cái xứ này cái vị phải thấy khổ, cái vị mới chịu tu. Cái vị không thấy khổ, cái vị không tu được đâu. Không cố gắng được đâu. I say it's an inferior kind of blessing because in our world, in our sour world, you are supposed, the fundamental nature of our existence is that we are suffering. You need to see suffering before you resolve to cultivate and make changes. If you don't see suffering, you don't suffer, you are not willing to make the effort to change.
Agree? If you're so happy, what are you doing here? I'm asked all of you. Chửi, ngài đã chửi nữa. Quý vị nghe không? Cái phước, cái cõi ta bà này là cái cõi khổ. Thành quý vị, cái phước quý vị là cái phước, và thấy cái khổ mới gọi là cái phước được. Thấy khổ mình mới dốc tâm, mình mới chịu khó mình tu. Nếu quý vị không thấy được cái khổ, quý vị không chịu tu đâu. Bằng cớ là nếu như quý vị thiệt sự mà không thấy khổ, quý vị tới chùa làm cái gì? Mới chửi một người nữa. Vì thế Ngài Thích Ca Mâu Ni mới dạy cái pháp A Di Đà Phật, để quý vị, khi quý vị thấy cái khổ đó này, cái đồ này có gì đâu mà tham, nó làm cái gì, tôi qua cái cõi kia, qua cõi kia một cái thành Phật ngay lập tức. Ở đây làm cái gì? Jesus says, so what's the point? What's the point? Then why are we taught the Pure Land Dharma? Precisely. That's the beauty of the Mahayana. Number one, you have to see that what you experience right here is not worth it. Why are you so attached to it? Because as long as you're attached to it, you are not willing to go to the Pure Land. Nếu quý vị còn đam mê cõi này, quý vị không chịu đi cái tịnh độ đâu. Phải chê nó mới chịu đi được. You have to dislike this area before you want to go to the Pure Land, because it's much better there. Tại quý vị còn đam mê cái cõi này, quý vị không có chịu đi. Thành phải thấy cái khổ. Ở đây phải thấy cái khổ ở đây để mới qua thấy cái sướng bên kia được, mới chịu tìm cái sướng bên kia. You see the point? You see the beauty of the Dharma? Each and every one of you to see the suffering that you experience here is not worth it. Therefore, you should seek somewhere where there's no suffering like where you experience right now. It's called the Pure Land. Ở đây khổ mà còn đam mê, còn tham, không hiểu được. Phải thấy cái khổ mới chê nó, mới là thôi tôi chẳng thà tôi chịu đựng, tôi kiên nhẫn để mà tôi kiếm cái chỗ mà tôi không còn khổ nữa, mới vãng sanh. Chứ không thấy cái khổ không chịu vãng sanh đâu. If you do not see suffering, you're not willing to go for rebirth. There's no reason for you to change. Không có lý do mà cần đổi. And therefore, let me remind you, in this Saha world, the nature of your blessings sometimes manifests as suffering. To remind you, to firm up your resolve. And stop pursuing stupid things, insignificant things. You deluded. Tại vì cái phước của cõi ta bà này, kính thưa quý vị, để cho quý vị thấy cái khổ, để quý vị hiểu, thức tỉnh lại rằng á, là quý vị đang đeo đuổi một cái gì nó không có ý nghĩa gì hết. Remember, what the Americans have to say is you can't take it with you. Nhớ, cái xứ này có cái câu nói, quý vị không thể đem nó đi được. You cannot take it with you. You can't. Quý vị có bỏ bao nhiêu tâm huyết của mình, bao nhiêu sức của mình để làm ra của cải đây, để làm gì? Cuối cùng mình đâu có đem nó được đâu. Mình cũng vẫn làm như thường. It's nonsense. What you doing? Quý vị đừng đeo đuổi cái chuyện vô lý. Nói không ai tin hết. No, once I hear this, especially Randy, he said, I don't care. I know what I'm doing. And so the nature of the blessings is that you need to sometimes experience suffering as a wake-up call. Thành cái phước quý vị á, nhiều khi phải thấy cái khổ mới thức tỉnh lại, mới nói tại mình đang làm đi đường sai. Okay, any questions? She says, then you're telling me that the leg pains is an honor, I should let it last? I said, of course, đương nhiên rồi.
Thầy dã man dễ, tàn nhẫn dễ sợ. I'm a cruel person. I told you this morning how cruel of a nature I am with the pig story. Cái gì thấy tháng tôi kể chuyện tôi tàn nhẫn chừng nào. Yes. Any other question? Yes, Thomas. I was just wondering. Sometimes I noticed with some of these instances, like with the headaches or some of the attacks, or that it seemed like there were maybe some correlations, like some of it started after Kevin's funeral, where I recited a little bit for him. I felt like I didn't do that much, but so I don't know if that had any effect, or then also some of the, like when I was trying to convince my brother not to move towards that job where he continues, testing on animals, stuff like that. So I didn't know if that could be part of it. Definitely, very good. You're becoming more sensitive. That's very good. You're meddling, therefore you pay the consequences for meddling. Ông kể chẳng hạn như nhiều khi nhức đầu, tại vì ông để ý nhiều khi nhức đầu nó có cái sự liên quan. Chẳng như sau khi người bạn mới chết mà tụng niệm Phật để mà giúp người bạn vãng sanh đó, thì ông bị nhức đầu. Hoặc là ông khuyên người em trai không nên làm kiếm cái job mà nó có cái chuyện sát sanh ở trong đó, thì ông bị khủng hoảng. Thì nó đương nhiên rồi, tại vì ông đang xen chuyện người ta mà. Mỗi lần mình can thiệp như vậy mình phải trả cái giá ấy. When you meddle directly, okay, yourself, you say, okay, I resign the Buddha's name to help you obtain rebirth. You meddling. Then what happens is that you get caught in a crossfire. Someone shoots at you and say, who are you to dare meddle to my business? I don't want this person to go for rebirth. Who are you to go meddle into my business? And this woman here, for example, there's a couple of months ago, there is one of the disciples of this temple for many years passed away. That woman, and she and Heng Liang went to decide it for her for 8 hours straight because she passed away at the morgue, and she came back and they both had like headaches and pains and all over. And I said, "It serves you right. You didn't ask for my permission." Như hai sư cô này, hai bà già lẩm cẩm này, có người mới chết ở đây 2 tháng thì họ 2-3 tháng thì bà chết rồi. Tại người trong chùa thành sư cô Hằng Lượng với sư cô Như Hương là lật đật tới nhà Hoàng tụng cho 8-9 tiếng đồng hồ liên tiếp, phải không? Giúp người ta vãng sanh. Về một cái là nhức đầu rồi đau chân rồi đủ thứ. Không bị nhức đầu đau chân vậy. She says she suffered no consequences. Good for her. Now she should go and meddle again. Cứ thoải mái đi can thiệp chuyện không sao hết. Thầy you free to do as you please. I'm the last person to tell you what to do. I mind my business. Tôi chỉ lo chuyện thân tôi thôi, chứ còn tôi không muốn lo người khác. But the point is that there's an association. You can see the correlation. You're very sensitive. It's very good because when you try to help Kevin yourself, then you're meddling, and they're not happy about it. Trust me, his creditors do not want him to go for rebirth. Period. And they get very upset towards anyone who tries to get in the way. I would too. Okay. Any questions? Yes. She says, how come the nuns, they go out and recite and help others? Well, how come why is it a bad thing? Thì trong cái tốt nó có cái xấu. I said that inside the goodness there's some bad. You're trying to help is a good thing. The bad thing you fighting against the people who do not like to be meddled with. Cái tốt là mình đi giúp người ta.
cái xấu giờ mình vào can thiệp cái chuyện người khác, mà người ta không thích mình can thiệp. Đúng rồi. Bây giờ như nói câu, she says, but when you go and decide for someone, it's a good thing you're helping them, right? I say yes. But let me put it this way. Let me give you an example. Cho quý vị cái ví dụ như vậy nè. A ghost wants to come and cause let's say Venerable Như Hương here to fall to the house. Chẳng hạn như kể cái chuyện như vậy. Chẳng hạn như có một cái con ma nó có nợ máu với sư cô Như Hương này. Nó tới khi sư cô Như Hương chết á, nó tới nó muốn hãm hại cái tâm cô Như Hương để cái cô Như Hương đọa xuống địa ngục. Okay? So this demon here is very evil. He hates this venerable nun here, and he wants her to fall to the house. So he's clouding up her mind. Thành nó tới, nó vây cái tâm cô nó tối tăm dễ sợ, như tâm thằng Bin Laden vậy. So they come and cover up her mind, so that her mind is dark and clouded like Bin Laden's mind when he died. Okay? Nghe rõ ràng chưa? So far so good. You see the picture? I'm the demon. I'm causing her to be confused big time because I want her to fall to the house. That's my revenge. Okay? Tôi trả thù cô này bằng cách đó, tôi là con ma, tôi trả thù bằng cách đó, tôi làm cho cô này tối tăm để khi mà cô chết, cô phải đọa. Cô không có nghĩ cái cách nào khác, chỉ là đọa, muốn làm địa ngục, xuống địa ngục thôi. I cover her mind. I have the power to cover up her mind so that all she can think about, I want to go to the house. That's where I belong. Period. Tôi có đủ sức, tôi có thể làm cho tâm cô này chỉ muốn đi xuống địa ngục thôi, không nghĩ chuyện nào khác hết. Một chuyện thôi. Can you buy that? So far so good. Okay? See? I'm able to do that. Tôi có sức làm như vậy được. Okay? Now comes along Chin Xiang. Okay? Xong có cái người tên là Thân Hương đó. Amitabha, go for rebirth, go to rebirth. Cái người thứ ba đó bỗng nhiên vô duyên lãng xẹt tới bên cạnh nó. A Di Đà Phật, cô đi về vãng sanh cho con. How would I feel? Cái vị nghĩ cái phản ứng tôi ra sao? I say, Chin Xiang, good girl. Tôi nói, ủa, Chin Xiang à, tôi giỏi kia, dễ thương nha, tốt kia, nghe tôi. Of course not. I will beat you up. Tôi đánh cô ngay lập tức, đâu cô phá tôi được. Okay? And that's what left home people do when they go out and recite the Buddha's name. Thành cái người mà khi mình tới niệm Phật á, người xuất gia, người tại gia đi tới niệm Phật một cái là quý vị đang làm cái chuyện đó đó. Quý vị đang phá chuyện của tôi. Tôi là chuyện ma quỷ, tôi đang phá, tôi muốn giết người ta, muốn hại người ta. Muốn quý vị dám tới phá tôi. Tôi quýnh quý vị trước chứ đâu có tha quý vị được. If you come and you dare come and meddle to my business, I beat you up. I will attack you full force. Okay? So let me be clear for you. Tôi nói quý vị cho rõ ràng. It is commendable for you to want to help others. Tôi nói cho rõ ràng. Cái tâm quý vị mà giúp người khác là chuyện rất là tốt. But beware that there's a price to pay for meddling into others' business. Điều phải nhớ rằng khi quý vị mà can thiệp như vậy là phải trả một cái giá là dám can thiệp chuyện người khác. If you run to someone who is not as strong as you are, no problem. Nếu quý vị tới can thiệp cái chuyện mà con ma quỷ mà nó yếu hơn quý vị thì không sao hết. Okay, it's no problem. If the demon is stronger than you are, it's not good for you. Nếu con ma mà nó mạnh hơn quý vị xui lắm. And this is why left home people are sick. Vì vậy người xuất gia mới bị bệnh, tại vì dám can thiệp chuyện tầm bậy.
This is why my master is sick. Vì vậy Ngài Tiến Hóa mới bị bệnh. Chứ Ngài đâu có làm gì để mới bị bệnh đâu. See, my master became sick because he meddled. He never did anything for him to justify being sick. He meddled. That's why at the end of his life, he was very, very sick, in great, great pains. Thoát như vậy thì cũng thèm thoát thôi, dạy chứ chúng ta phải học thôi chứ. Sao nó đánh Ngài nổi? So she says he has no way to escape. Of course he has, but he chooses not to. Why not? Because he wants to teach me and you a lesson. Tại sao như vậy? Tại Ngài muốn dạy chứ chúng ta cái nhắc ra cái bài học như vậy đó. Tại mình không thấy như vậy mình không sợ. Because if I don't see it, I would not be scared myself. I say, it's okay, I can go and meddle as I please. If I see my own master who is so powerful, and he has so many spiritual powers, and yet he can suffer, he has to suffer so much, you have to think twice about meddling. Thành ra, cái pháp Ngài cố ý Ngài làm bệnh như vậy, Ngài chịu chết, chịu khổ như vậy, để nhắc cho chúng ta thấy phải trả cái giá. Tại mình nhớ rằng cái người cái thần thông quảng đại như Ngài Tiến Hóa, nó đánh cũng chết luôn nữa. Không phải là chơi đâu. Thì mình sao bằng ổng được mà lộn xộn được. Đừng có dại, đừng có khờ. So if you are not at the level of Master Shenhua yet, I urge you to be even more cautious when you meddle. Okay? He says then we shouldn't go to funerals anymore. Yeah, you don't have to. Đâu cần đi đâu. Yes. I was wondering about there could be another factor. I noticed that as I started being contemplating more about, or thinking more about the monastic life, I also felt like I was getting more obstructions coming up. Would that be a response to that? Or like even like before I was going to go up to CTTV, a few days before that I started feeling pretty bad. I almost felt like, oh, maybe I shouldn't go, because like physically wasn't feeling well. Yeah, so what? What's your point? Whether that could be, another factor, like. Yes, it's called the obstruction of the karmic obstruction, and something else. Okay. Ông nói nhiều khi ông muốn xuất gia này nọ thì ông bị những cái loại chướng ngại khác. Nó nói đúng rồi, cái chướng ngại đó là tại vì cái đó gọi là nghiệp chướng. When you try to do something, the act of trying to do something carries with it some kind of something called karmic obstructions. That is correct. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. In particular, let me remind you, those of you who try to live the home life, boy, you have to climb mountains. Sự thật quý vị, những người nào mà phát tâm mà xuất gia đó, quý vị phải leo núi. It's extremely difficult. Extremely difficult. Cực kỳ khó. Núi Tu Di. I said, which mountain? I said, Mount Sumeru. Yes. Sao? So the rebirth dharma. What if the deceased doesn't believe in it? Then what can you do to help him? Especially don't believe in the rebirth dharma. Cái pháp 49 Ngài sẽ giúp người ta được. Tại vì cái họ không tin là chỉ là một trong những chướng ngại phải giải quyết thôi.
The brief answer is that the 49-day Dharma is the particular Dharma that will help them because it is a Dharma that's designed to handle all kinds of obstructions. The fact that you don't believe in the Dharma is simply one type of obstruction that needs to be resolved. Okay? He says, but if they don't even know about the 49 days, then what can you do? You see, I keep on playing coy with them, but this woman is too tough. Tôi cứ ở mờ hoài này, mấy cái bà này bà dữ thiệt. Bà truy cho tới chốn. She would not let me go. I was playing coy. So she says, but she doesn't know about the 49 days. And then, but you know about the 49 days. Nhưng đều Diệu Hải biết cái pháp 49 ngày. Người ta đâu cần biết làm gì. She doesn't need to know. The other one doesn't need to know. One of you needs to know, that's enough. Cái người mà xin thỉnh cái pháp đó biết là đủ rồi. So my answer is that the person who knows about the 49-day Dharma, okay, when that person knows about it, that's enough. The person who does not know doesn't matter. Okay, so the next question she has: when they live so far away, they how can they ask for it? Người ta xa quá làm sao? Người xa quá là ráng mà chịu. Cái đó gọi là chướng ngại. Mình chịu thôi. I said then tough luck because it's part of the obstructions. And this is why, vì vậy chúng ta phải cần, this is why we are having website, bởi vì mình có mấy cái mạng này, mình có in kinh này, we print sutras, okay? We try to propagate the Pure Land Dharma so that more people hear of it. Mình cố gắng lưu thông cái pháp tịnh độ để họ biết cái pháp đó, họ tới họ cầu cứu. Mình chỉ làm vậy thôi. That's all we can do. No more. Okay? She says, so I vow that all living beings become Buddhas. Yes, eventually we'll all become Buddhas, but that takes a long, long time, like forever. Thành cái câu nguyện mà nói là mình nguyện chúng sanh thành Phật đạo thì cái đó nó đúng, nhưng điều nó sẽ vô tận, nó không bao giờ nó xong hết. Okay, it's an ongoing process. It's no end. It's endless. Tất cả chúng sanh nó vô tận, thì mình sẽ cũng vô tận, mình thành Phật luôn đó. Okay, any other questions? Yes. It says then does the 49-day violate the non-meddling principle? Yes, it does. Đương nhiên nó mình can thiệp chứ, mình phải can thiệp. Nhưng cái đó là cái pháp mà chư tổ sư đã cho phép mình dùng. I said, of course, when you use the Dharma, you're meddling into other people's affairs. However, it's designed by the patriarchs so that we can meddle into other people's affairs. Tại vì các vị đấng tổ sư đã tạo cái pháp để cho phép chúng ta dùng cái pháp đó để mà can thiệp. Không thôi sao giúp người ta bây giờ? If you don't use that Dharma, how are you going to help them? Làm sao mà giúp người ta được? Okay? You have to understand the parameters. It's very interesting. Okay? Cái pháp nó hay lắm. Okay? It enables you to meddle, okay, on someone else's behalf without getting in trouble. Nó cái pháp cho phép chú vị can thiệp vào giúp người khác mà không bị chịu hiệu quả, chịu cái hậu quả, không bị hậu quả.
But let me clarify for you. I'm only applying to this Dharma I know, the Dharma we present to you, the 49 Dharma that we offer to you is that will free you from any consequences. Okay. Cái pháp 49 ngày của chùa chúng ta đó, quý vị dùng nó, quý vị không có chịu hậu quả. Quý vị qua cái chùa khác á, chưa chắc á. Tại vì nếu như chùa khác không đủ sức gửi họ đi, không đủ sức bảo vệ quý vị thì quý vị ráng mà chịu. Quý vị đang can thiệp vào chuyện người ta là đang bị nó hành, ráng mà chịu. So for example, you go to another temple that does not give you the protection from the consequences. Okay? And you ask another temple to do it on behalf of the deceased. Okay? Tough luck. You have to pay the consequences yourself. My approach is that it would be nonsense because the objective is to help you progress, not to help you regress. Tại cái chủ trương chúng tôi nó khác. Chúng tôi lập cái pháp ra để giúp quý vị tiến bộ chứ không phải để quý vị thụt lùi. When we offer a dharma to you, make an dharma available to you, is to help you progress, not to help you regress. It doesn't feel right to me if I take money from you. Cái mà tôi mà không muốn xảy ra. If I take money from you, let's say you come to me and say, please do a 49-day dharma for my dear friend. Cái vị nói chẳng hạn, cái vị tới nói là yêu cầu thầy làm cái 49 ngày cho người bạn thân của con. And I take your money. Tôi nhận cái tiền quý vị. Okay. And then we're not able to help your friend we're not doing our best to help your friend. Okay. Rồi không có tận lực để giúp cho quý vị, giúp bạn cho quý vị. Okay. Then what happened is that I pay the consequences. Nếu tôi không đủ sức, không có tận lực mà giúp cho bạn quý vị, là tôi là bị nợ quý vị. I owe you them. I owe you the money I take from you for giving you my all. Okay? Tôi nợ quý vị. Okay? That means in the future I have to go back and find you and look for you and then pay you back plus interest. Có nghĩa trong tương lai tôi phải kiếm quý vị, xong phải trả lại cái tiền quý vị đưa tôi, xong rồi trả thêm tiền lời nữa. It's a horrible mess. Right now I see you here, but who knows next lifetime where you're going to be. Bây giờ thấy mặt quý vị ở đây, còn biết kiếp sau không biết quý vị đi đâu, bây giờ kiếm bây giờ. Mà kiếm không ra là tiền lời nữa. If I do not find you and pay you back quickly, interest accrues. Okay? So that's one drawback. The other drawback is this. Not only do I owe you, I also I'm responsible for your getting in trouble because of the ghost getting upset at you and attacking you. Đã không như vậy rồi, rồi tôi còn nợ cái vị cái chuyện phát nữa là con ma con quỷ nó quýnh quý vị nữa. Tại sao nó giận quý vị, nó dám can thiệp chuyện của nó. So I owe you money, but I owe you suffering as well. Tôi vừa nợ cái vị tiền, vừa có nợ cái vị cái khổ sở nữa. It's not good business. Làm việc như vậy, làm công ăn việc làm như vậy không có lợi hết đó. Okay? I would change profession. If you ask, I'd rather become a dentist like Randy. At least I know what the limit of my liabilities. Chẳng thà tôi làm nha sĩ như ông Randy, ít nhất tôi biết là tôi cái phạm vi của cái nợ nần tôi bao nhiêu đó nó rõ ràng lắm. Còn cái này là nó vô tận, trả chứ chết. Then I regress. Never mind about you. I don't care about you. I worry my progress. Đừng nói chuyện cao vời, okay? Tôi lo cái thân tôi trước chứ. Nếu tôi làm cái gì mà để mà tôi thụt lùi, tôi dạy tôi làm thì thụt lùi làm cái gì? If I do something to make me regress in my cultivation, it's not very wise, is it? And this is the mistake of left-home people when they do the 49 day. Đây là cái nghiệp của những người xuất gia mà làm 49 ngày mà làm tầm 7 tầm 8. Họ tụt lùi hết, xuống địa ngục hết. This is why the majority of the left-home people
fall to the hells. Hòa thượng thượng tọa là đọa hết. Thầy mấy hòa thượng thượng tọa thấy là đọa hết, thoát không nổi. Tại mình nợ người ta. Quýnh cho chết, chịu chơi. Thành ra phải hiểu như vậy nè. Đừng có tưởng là mình tham làm cái buôn chuyên này đâu. Okay. So do not think that we greedy for all these dharmas, all these things. Okay. I am very selective. Tôi chọn người, đâu phải tôi bừa bãi tôi làm đâu. Tôi chọn cái người mà tôi sẵn sàng giúp đó. I choose the people because I do to these people because of you, not because of them. Tôi làm những cái người đó, cái ông anh của ông kia là tại tôi ông Jimmy, ông Janice đâu phải là cái ông này. I don't care for him. I'm not that stupid. They don't pay me enough to go through all the hassle. Thành cái phước này là cái you understand the blessing is from Jimmy and Janice. It's not from Patrick. Okay? Thành tôi chọn kén, còn thì hiểu là tôi giúp họ là tại vì cái phước của cái con Janice, của cái cô ông Jimmy đó, nó tới nó tu, nó có phước, tôi mới dùng cái phước đó để mà giúp ông này. Chứ cái ông này tư cách nhưng mà tôi giúp ông làm cái gì? Thì tại vì cái bà Hằng Lượng tôi mới ký đầu với bà, mấy cái bà tha rác về chùa. Có cái ông đó làm công quả cho mình chứ. Thì kệ đấy chứ ông làm cái chùa cô Hằng Lượng nó phải chùa tôi đâu, tôi giúp làm cái gì? Giỡn thôi. Nhớ không? Nó tới đây 7 năm trời nó làm giấy tờ, nó làm cho cái chùa người trước. Ok? Hưởng gì đó hưởng. Tôi tới 2 năm nữa tới hưởng này, đã hưởng ngay lập tức. Hai cái phước nó khác nhau rõ ràng lắm. Họ không thấy thôi, chứ tôi thấy rõ ràng. Làm sao không tu này, không thuốc này, bỗng nhiên 2 năm trời sau người nó khỏe ra, rồi còn con tôi nó thương, nó yêu tôi, nó không tới nó thân cận tôi. Cái phước nó tới như vậy, nó rõ ràng đó. Bởi làm phước phải chọn cái chỗ mà làm đàng hoàng, cái làm tầm bậy không được á, ráng mà chịu. Quý vị, cô mua nhà cô phải chọn chỗ cô mua nhà, chứ cô phải đầu tư bậy bạ được. Phải không cô Tân Hương? Giỡn thôi. Sức người có hạn em ơi. Thầy sợ nhất là tôi thấy cái gương Tiên Hóa tôi khiếp rồi. I may tell you, he says you're supposed to help everyone without discrimination and not me. I'm scared because I look at my master and say, it happens to him. Who am I to think that I can be better than my master? My master is not have a good end. Cái thầy tôi chết nó cực kỳ đau khổ. Tôi sợ cái chuyện đó lắm. I'm scared of it. I don't care for you. I don't care what you think. Quý vị nghĩ tôi hèn kệ quý vị. You think I'm cowardly? That's okay too. Any other question? Thất vọng, cô Như Hương thất vọng. Cái thầy hèn dễ sợ. He said, I'm so disappointed. You're such a coward. Yes, I'm a coward. Yes. In your defense, you have to pick the battles you're going to fight. And you have to pick them. You're not strong enough to win every battle. You have to pick the battles. You just can't take everything. It's not only that. Each dharma has its parameters. Unless you fall within these parameters, the dharma is not going to work. The dharma in practice came with a lot of baggage because I owe Vietnam Temple, I owe CCTV, I owe this, I owe that, I owe Taiwanese, I owe the Vietnamese, I owe the Japanese, I owe the you know, and so on. So the Dharma has to incorporate what I owe them. That means that all the parameters have to be there before the Dharma can take effect.
Okay? So each Dharma has its own parameters. So you can explain it in terms, yes, I worry about Master Shinhwa, but actually it's more than that. It's more like Master Shinhwa's Dharma has its own parameters. In the end, one of the side of his parameters manifestation is that for helping all these, he's going to help to manifest having a very painful end. It's part of his parameters. So that people like me look at that and say, okay, now I need to explain to people so that they understand that you need to be careful. Not only for me, but for all the left-home people, all the lay people who are out there trying to meddle into other people's business. Invariably, when all the people who mess around with the rebirth Dharma, they don't have a good end. They don't. The majority of them have a very, very, very scary ending. But people don't realize. People think it's a casual thing. It's a life and death. You're dealing with very vengeful beings here. They're very upset. Stay out of the way. Be humble. And that's the second aspect of the Dharma you need to practice. You have to be humble. Một cái pháp nó có một cái phạm vi của nó. Tại sao cái pháp của mình ở chùa này tại vì nó có cái phạm vi nó, tại vì nó phải nhớ những cái ơn mà là cái nguồn gốc của nó. Nguồn gốc tôi là nguồn gốc của chùa Việt Nam, nguồn gốc tôi là nguồn gốc của chùa Vạn Phật. Thì cái pháp của tôi nó không thể nào phá chùa Việt Nam, mà cũng không thể phá cái pháp chùa Vạn Phật được. Hiểu không? Nếu như vậy tôi là người vô ơn. Thành tôi chỉ làm trong cái phạm vi mà tôi phải trả ơn cái người ta cho tôi có ngày hôm nay thôi. Thành tôi có bừa bãi được. Ok? Có thể dạng nghĩa là mình chón kén tròn nó, đâu có phải như vậy. Đó, cái phạm vi của cái pháp nó chỉ phép mình hoạt động như vậy thôi, mình không đi hơn được. Tại tôi làm quá một cái là chùa Việt Nam sẽ không có chỗ sống. Tôi làm quá một cái Vạn Phật sẽ không có chỗ sống. Đâu có được đâu. Như vậy mình phá cái người ân nhân của mình. Nhưng mà mình đâu xứng đáng là mình ngồi ở đây nữa. Chứ sao? Thầy của tôi, sao tôi phá chùa thầy tôi được? Họ làm gì làm tôi đâu có quyền phá. Tôi phải có tôn trọng cái pháp của họ chứ. Cái pháp của tôi đâu có quyền phá cái pháp của họ được. Chùa khác tôi có thể còn bất do dự, còn chùa Việt Nam tôi đâu dám đụng với chùa đó. Chùa thầy tôi mà sao tôi phá được? Vạn Phật cũng vậy, tôi không đồng ý Vạn Phật đưa, sao tôi phá chùa Vạn Phật được? Chùa của thầy tôi mà. Ngày hôm nay tôi không qua 4 năm ở đó, sao tôi được hiểu cái tu hành là sao được? Sao tôi ơn là sao tôi dám tôi quay là tôi cắn người ta được? Đâu có được. Cái đó chuyện của tôi không phải chuyện của cô. Tôi hỏi mấy câu hỏi dễ, trả lời dễ. Okay, any other questions? Yeah. Con thấy tiền kiếp của Đức Phật móc mắt cho thân cho này kia để phát tâm Bồ đề, nó nổi triệt để cái cứu độ chúng sanh vậy. Mà bây giờ nghe thầy nói tới cái pháp này, cái làm cho con nó lưỡng lự, con không biết là để mình giúp chúng sanh, mình phát tâm Bồ đề sao? Mình phải chọn cái kia. Phát tâm Bồ đề là phát tâm Bồ đề. Nhưng để muốn tới đó phải có những cái giai đoạn khác nhau. Trình độ cô còn thấp quá mà sao mà đòi tới làm Bồ đề được. Bây giờ trình độ cô rất giản dị. Muốn tới Bồ đề phải qua tịnh độ. Chứ không thể nào đi đường nào khác hết. Còn gì lưỡng lự gì nữa đâu. Cô làm gì nổi? Cái sức cô mà ngồi đau chân làm chưa nổi mà đòi móc mắt cho thân. Vừa phải thôi chứ. Nói chuyện sách vở không. Mình phải biết thân biết phận, mình phải khiêm tốn một tí chứ. Vẫn cứ lẩm cẩm như thương. Tôi cho phép cô đi đám. Chỉ là cô đi đám một mình ráng mà chịu. Còn cô mà đi đám mà tôi với tôi thì tôi cho phép. Làm sao mà nó tới nó đụng cô được?
già càng ngày càng lẩm cẩm. Thế hỏi cho rõ ràng, không có gì phải lo hết á. Chừng nào mà tôi cho phép á, làm đừng làm tầm bậy, tự ý mà làm á, thì ráng mà chịu. Còn mà tôi cho phép thì không sao hết. Tôi cho phép đi cuốc đất thì có quyền đi cuốc đất. Còn mà tự ý mà đi làm mà muốn đi đốt rừng, đốt cốt đất, đi trồng ruộng, đó là tự chịu lãnh hậu quả. Tôi không có làm mấy chuyện tào phào vậy được. Phạm vi của pháp tôi nó rõ ràng lắm. Tới xin phép tôi cho phép rồi, tôi lãnh chịu quả. Mà tôi không cho phép thì ráng mà chịu. Rõ ràng chưa? Tôi nghe ngào không biết trả lời sao nữa. Okay, she's giving me a hard time. She says, "You now I worry about body. How I'm going to make the body?" I say, "Your level is too low. Don't talk to me about body. Talk about going for rebirth." Okay. The only way for you to obtain body is to go to rebirth. Don't talk nonsense to me. Be reasonable. You're way too low to talk about body. Okay? I'm not even talking to her about our hardship. Never mind about body. Tôi chưa nói chuyện sư cô về cái chuyện A-la-hán nữa mà còn nói chuyện bồ đề quá thấp đấy. And then she says, "But I worry that I'm disappointed, and now I hear that I can't even go to recite the Buddha's name to help others." I said, "I didn't say that. I said, if you go recite the Buddha's name without my permission, then you're on your own. If you go under my permission, then I give you protection. That's my job. Because my job is to help you progress. Okay? If you stay within the parameters of my dharma, you obtain protection. You choose to venture outside of it, it's your choice. Okay? You pay your way. It's none of my business." Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Alright, then we stop here and do the transference. Mình ngừng đây, hồi hướng công đức. Okay, again, tomorrow we is a changing plan. Tomorrow we will be here. We don't go to Bosa anymore. Nhắc lại cái gì một lần. Chiều mai mình sẽ có mặt ở đây. Tomorrow we do the great repentance, great compassion repentance. Ngày mai mình sẽ làm pháp đại bi sám. Nhưng đều mình sẽ ở đây. Tính đi Bosa nhưng đều đổi chương trình rồi, không có đi nữa. Okay, any other questions? All right, thank you. Let's see. 1:14:54. We're almost at the end. At the rate of 2 or 3 slides, we should be there by the end of the year. That's like 60 more slides. 54 is 2 slides. Okay. We have about 10,000 books đăng in 10.000 cuốn kinh, gửi từ Việt Nam đang chuyển vận tải tàu về 10.000 cuốn kinh. So we have 10,000 sutras being shipped from Vietnam by sea. So we need to get a broker, some kind of broker, to go to the port of Long Beach and do the paperwork and pick up the 10,000 sutras. So chúng ta phải cần. You might need to maybe talk to your father-in-law or something. Maybe. To give you some referrals, he can. Yeah, and we probably need some kind of broker because I don't know what's happening in Vietnam and so on. But I want. When they ship it, they may be not shipping the least expensive. You know, the rates are kind of set, but you can shop around a little bit and get a little bit cheaper too. How much does that weigh? 10,000. I don't know. You have to get the details from Vietnam and so on. So because I have no clues and you get it over here, how big is it? Is it you go fill it in the back of a pickup truck? I have no clues. We don't know. We need to find out. Okay, you're right. So those are the details we need to get some information on. Okay, because the $1,500 probably is the ocean freight. That's the biggest part of it. I suspect
No, it includes the taxes. No, the freight I paid for from Vietnam to Long Beach. And now at Long Beach, I need to retrieve it and ship it here. So the freight I paid for from Vietnam is to the port of Long Beach only. And then supposedly we go to Long Beach and do the paperwork and then retrieve it. So if we ship it back ourselves, it's cheaper. Okay, that's how the Vietnamese. Everything all clear, and then usually it just releases, and then I don't know how. Yeah. So we need to fill out the paperwork with the customs and to make to clear the stuff, and then put it on the stuff. So that's so anyway, shipped to Long Beach. I don't know however it's going to get there, but when it gets there, we need to go do the paperwork. Has it arrived yet? No, in a couple of weeks. Talk to this woman here, and then work with Jasmine because I like her to handle it. Okay, I really don't have time for this. I will be able to help with my muscles. I eat more that day. Once we get the customs broker, they get notified, and then Yeah. But I don't want to be late because we need to find a customs, and they may need some time to do the paperwork. Okay, and in Vietnam, they send the paperwork. They're sending the paperwork, so there's no need to wait. We should get a customs and give them more lead time. Okay, we do the transference. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above. The threefold paths below, may those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born a land of utmost bliss. Okay, page 38, please. Trang 38. 请翻到38页。乐无情